Xin chào quý khách hàng. Hôm nay thì em vừa mới đăng video sản phẩm ZMAX 112A của FPT vừa mới về. Thì cũng bay hết 8 cái ha mọi người ha. Không rõ lý do vì sao mà khách hàng lại cứ thích FPT sản xuất tại Ý. Thì ngoài các cái sản phẩm của FPT sản xuất tại Ý thì bên em còn có một dòng sản phẩm cũng sản xuất tại Ý mà chất lượng ghê gớm lắm nha mọi người ha. RCF ART932, đây là Bass 30. Trepnel coi 75 sản xuất tại Ý luôn, giá còn mắc hơn FPT nữa ha mọi người ha. Tiếp theo sẽ là RCF ART910 Bass 25 sản xuất tại Ý luôn, ART912 Bass 30 sản xuất tại Ý luôn, và cuối cùng là RCF NX910 cũng sản xuất tại Ý luôn. Thì trong 3 dòng RCF ART mà em đã chia sẻ thì riêng dòng NX910 là dòng thuộc phân khúc Pro. Đối với các cái sản phẩm của RCF á, thì nó sẽ phân định phân khúc nha mọi người. Cao cấp nhất sẽ là TT cộng, thấp hơn chút xíu sẽ là dòng Pro. Dòng Pro thì đơn cử nó sẽ có là series NX, và thấp hơn dòng Pro thì nó sẽ có là series ART. Thì hôm nay em kính mời mọi người mình cùng thưởng thức lại một lần nữa chất âm của dòng Pro RCF mà hiệu sản phẩm là NX910 qua phần trình diễn của một khách hàng rất là thân thuộc của âm thanh số trí tâm. Không biết mọi người có nhận ra hay không ha. Rồi, kính mời mọi người mình cùng lắng động lại để mình cùng thưởng thức những ca từ cho bài hát này ha. Bộ dàn mình sẽ sử dụng sẽ là mixer Midas MR12, crossover thần thánh Marani MIR880F, và đặc biệt là micro cùi bắp B-Audio BM88, mang tiếng là cùi bắp nhưng mà tiếng của nó đã lắm nha mọi người. Nó rất là bình dân, rất là dễ chịu. Anh em hát hay cũng hát rất là hay, mà hát dở hát vô thì nó cũng bình thường, chứ nó không có lòi ra rất là dở ha mọi người ha. Rồi, mời mọi người cùng lắng nghe. Mẹ ơi, con đã xa xôi, con ngồi nhớ mẹ khóc như trẻ con. Mẹ ơi, con đã xa xôi, con ngồi ngơ ngẩn nhớ ngôi nhà xưa. Ngày xưa cha ngồi uống rượu, mẹ ngồi đan áo ngoài hiên. Mùa đông cây bàng lá buồn. Ngày xưa chỉ hát vu vơ những câu ca buồn cho em nằm mơ. Ngày xưa mẹ đắp cho con tấm khăn quàng cổ ấm ơi mẹ ơi. Ngày xưa bên giường cha nằm, mẹ ngồi xa vắng nhìn cha, thương cha chỉ lớn không phần. Biển sóng thét cao một ngày nhớ mẹ, sóng trào khơi xa, trời sóng mây ngàn một ngày khóc mẹ, chẳng tàn sao rơi. Mẹ ơi, thế giới mênh mông, mênh mông không bằng nhà mình. Tuổi thơ như chiếc hôi em cho tội già ốm mặn. Trèo lên dãy núi thiên tài ơi à, mẹ ngồi trong áng mây vàng. Mẹ ơi, hãy dắt con theo ôi à, để con mãi mãi bên mẹ. Mẹ ơi, thế giới mênh mông không bằng nhà mình. Dù cho phú quý vinh quang không bằng có mẹ. Trèo lên dãy núi thiên thai ơi à, mẹ tôi về đâu. Ngàn năm mây trắng bay theo ơi à, mẹ ơi mẹ về đâu.
xây núi thiên thai ôi à.